Nhìn mấy cái núm nạc này nó lên cũng đều, mà vừa nó cũng nhanh tốt, nhìn cũng đẹp. Từ hôm nông cũng bị bắt đến giờ thì gia đình nhà mình cũng cảm thấy đầm ấm và hạnh phúc hơn. Người thì nó đi thu hoạch thì nó cũng đỡ phải lo lắng, và mình cũng yên tâm hơn. Mà còn chuyện của mình với vợ mình nữa, không biết bà ấy có nói thật hay không. Bà ấy bảo là mình tới ở Con Duyên thì bà sẽ đến bà gây rối. Bà nói thật hay là bà nói để mà dọa mình đấy. Thôi mình cũng chỉ biết là như vậy thôi. Tôi cũng đã nói với bà rồi là chúng ta ít tiền thì chúng ta mua một mảnh đất ở cạnh nhà Sung và Duyên ấy để chúng ta ở. Nhưng mà không nghe, bà lại muốn về thị trấn thì chúng ta đi đâu ra tiền. Bây giờ mà ông mà nói vào trong chỗ con Duyên, chỗ Sung ở, là tôi không muốn vào. Tôi muốn ở ngoài này cho nó quang đãng thoải mái, không sướng hơn là ông à? Nhưng mà ở ngoài thị trấn này đất nó đắt, nó không rẻ được như trong chỗ nhà Sung. Cứ xem miếng đất nào nó phù hợp với chúng ta mua. Thế ông nghĩ ở ngoài thị trấn này nó không sướng hơn à? Mà đi vào trong rừng trong núi, ở trong chỗ con Duyên, chợ thì xa mà lại ở rừng ở núi. Còn đây, ở đây nông sản rất nhiều, chợ thì gần, chúng ta cần mua một cái gì đi rất dễ dàng, gần gũi. Còn con Duyên mà có đi chợ phải một ngày trời mới ra đến chợ ông ạ. Nhưng mà bà ở thị trấn này ấy, thì nó tiện như thế như vậy đấy. Thế nhưng mà bây giờ tiền mình không có thì mình phải chấp nhận ở trong đó thôi. Thôi tôi cũng không có thời gian để mà ở đây tranh cãi với bà đâu. Mà việc bà làm đơn ly hôn đối với tôi ấy, thì bà cứ làm đi. Tiền bà không đưa tôi thì bạn cứ giữ đi. Tôi sẽ đến cho con Duyên ở. Đây, ông cứ thử đi đến nhà con Duyên ở đi, xem là các con nó có chứa đựng ông không. Ông đi đi. Bà đừng có thách tôi. Ông đi đi, ông cứ đi, cứ thử vào đấy xem sao. Cũng là may, lúc nãy mình cũng gặp Sung rồi. Cứ để cho ông thử xem ông vào trong đấy có ở trụ được không, hay là vẫn phải quay về đây để mà gặp mình, để nói chuyện lại với mình. Ông cứ đi đi nhá. Ông vào nhà con Duyên mà ở nhá. Ông đừng có tới đây mà về mà tìm tôi nhá ông nhá. Bà cứ yên tâm đi, tôi không mời tôi quay lại tìm bà đâu. Vâng, ông đi đi, ông đi đi, đi. Thôi, bây giờ mình cũng phải làm đi. Đứng đây để mà suy nghĩ thì cũng không giải quyết được vấn đề gì. Bà tới đây thì bà vẫn sẽ tới. Còn mình thì mình cũng dứt khoát là sẽ không về với bà ấy, ở nhà cháu trai bà ấy được. Còn bà đến gây rối thì đấy là quyền của bà đó.
Còn nếu như bao giờ mà bà ấy mua được đất thì mình sẽ về ở với bà ấy. Còn bà bây giờ cũng muốn mình về ở nhà cháu trai bà thì dứt khoát không bao giờ mình ở đó, mình sẽ vẫn ở đây. Nó không biết là thằng Long nó bị bắt như vậy thì nó có bị tạm giam đâu không nhỉ? Mình cũng chỉ mong rằng là pháp luật họ sẽ tạm giam nó thật lâu và xử phạt nó thật nặng để mà còn đủ sức răn đe sau này nó có trở về thì nó sẽ trở thành người tốt. Mình cũng thật là uổng công để nuôi dạy thằng Long từ ngày đến giờ mà nó cũng lại vi phạm hết lần nọ lần kia. Mình cũng đã tha thứ cho nó nhiều lần rồi nhưng mà nó cũng không thay đổi được. Nhưng mà thôi, mình và nó cũng cắt đứt rồi, không còn tình nghĩa gì nữa, mình cũng không nhắc tới chuyện đó nữa. Tôi mở hàng thoáng thực luôn. Đấy, bắt hàng cho ngay.
Đây rồi, Long đây rồi. Hôm nay con về là cho xuống huyện để mà xử lý công việc. Long đâu rồi mà lâu thế vậy? Cán bộ cho cả tôi à? Long ra đây. Long đã gây rất nhiều chuyện với nhà Duyên rồi, mà vào thời gian vừa rồi lại còn có cái hình vi là tống tiền của nhà Duyên. Chúng tôi đã bắt tạm giam Long ít ngày rồi. Hôm nay chúng tôi giải Long lên cấp trên để còn giải quyết nữa. Rồi tôi có phải đi tù không cán bộ? Cái đấy là phải dựa theo pháp luật. Việc đi tù hay không còn phải dựa trên pháp luật, theo pháp luật. Chúng tôi ở đây chỉ có quyền giữ trật tự và bắt tạm giam cậu thôi. Vâng. Thưa cán bộ là tôi cũng đã biết lỗi và biết tội của tôi rồi. Có cách nào để cho tôi sửa lại và giảm nhẹ tội cho tôi không ạ? Cậu vi phạm rất nhiều lần rồi. Đợt này nó lại còn nặng hơn nữa là có cái hình vi có phải tống tiền với cô Duyên, thì cái này còn phải dựa theo pháp luật. Bây giờ cậu về vệ sinh phía sau, chờ lệnh của tôi sẽ điều động xe sẽ chở cậu lên cấp trên nhé. Cậu đi. Đã bao nhiêu lần vi phạm rồi, lần này là còn nặng hơn. Đây còn mấy đối tượng này nữa. Hôm nay phải cho trinh sát cũng phải theo dõi chặt chương này. Đây còn 3-4 đối tượng ở đây nữa này. Chiều nay phải cho các đồng chí trinh sát bám theo những đối tượng này hay gây rối trật tự trong khu vực đây. Bây giờ chỉ chờ chỉ thị cấp trên thôi, phải bắt mấy đối tượng này. Một khi là mình phải bỏ trốn khỏi đây thôi. Nếu mà để công an đưa mình lên tuyến trên, như vậy mình lại càng không có cơ hội để bỏ trốn nữa. Chỗ này không được. À đây rồi, mai có cái bảng mình sẽ giải quân cơn dạo này. Mà không được, mình đang mặc áo phạm nhân như này ra ngoài sợ công an lại nhìn thấy và lại đuổi theo mình nữa. À đây rồi, mình sẽ lấy chút chiếc áo này để mình mặc. Mình phải trốn vào trong khu rừng sâu để hơn một thời gian đó. Đến giờ rồi, xe cũng gần đến nơi rồi, đến phía sau áp sát Long đi trên và những công việc nữa. Cậu Long đâu? Long ơi, cậu Long. Ô, đâu rồi nhỉ? Long đâu? Long ơi. Long! Long ơi! Đâu rồi nhỉ? Long bỏ trốn vào đâu rồi? Ôi Long ơi! Như là cái bàn này chúng ta sẽ nhảy lên đây. Long ơi! Mình bảo Long giải Long lên cấp trên, cậu ta sợ quá, cho nên là Long bỏ trốn rồi. Thôi thế này phải báo cáo lên cấp trên để xin chỉ thị thôi. Alo! Long bỏ trốn khỏi địa bàn rồi, báo cáo đồng chí, xin chỉ thị của đồng chí nhé. Thôi, bây giờ cũng về nghỉ ngơi một lát, bây giờ cũng trưa rồi. Còn đâu thì chiều lại xới tiếp. Nhà cháu nó cũng làm nhiều ruộng quá.
Thế thì thôi mình ở nhà mình chả làm gì. Thỉnh thoảng ra đây mình làm đỡ giúp cháu cho nó khỏi vất vả. Nhà cháu đây á, việc nó cứ đầy ra. Thế mà ông không muốn ở nhà. Ông lúc nào tư tưởng cũng muốn vào chỗ vợ chồng nhà cái Duyên. Vào trong đấy thì nó có việc gì đâu, chúng nó cũng phải đi làm. Mà ông còn lười, ông không muốn làm ăn gì cả. Nói ông không nghe. Mà ông ấy á, vào trong đó thì vợ chồng nó làm gì có việc. Chồng nó đi làm, vợ suốt ngày đi thu hoạch. Ở trong trang trại có gì để mà trông. Nói thì không nghe. Hôm qua mình nhờ Sung không đồng ý cho ông ấy ở. Nhưng không biết là Sung nó có giúp cho mình không nhỉ? Không biết là nhà ai dòng bạch đàn ở đây mà nhìn thẳng đều đẹp quá nhỉ? À, Duyên à, con đi đâu đấy? Mẹ, con đi thu hoạch về ạ? Mẹ đang làm gì vậy? Mẹ đi sới ngô cho cháu của mẹ đây. Thế là mẹ là trưa rồi mẹ về mà. Cũng là rất may hôm nay mẹ gặp con ở đây. Mẹ có chuyện muốn nói. Có chuyện gì về mẹ? Hôm mà mẹ vào trong trang trại của con á, thì mẹ muốn đón bố con về. Thế mẹ cũng có nói dấu Sung với bố con là mẹ bảo con thu hoạch ở ngoài cánh đồng thị trấn. Em mẹ cũng áy náy trong lòng quá. Nhưng có gì con cũng bỏ lỗi cho mẹ nhé. Không sao đâu mẹ. Bây giờ mọi chuyện cũng đã qua rồi, con cũng không muốn nhắc tới nữa. Nhưng con cũng chỉ muốn nhắc nhở mẹ rằng lần sau mẹ làm gì cũng phải nói thật, đừng nói dối như vậy. Mẹ có biết rằng ngày hôm đó con cũng phải gặp hoạn nạn, con cũng rất cần người đến để giúp đỡ con. Vậy mà mẹ lại nói dối anh Sung và bố con như vậy. Nếu anh Sung mà tin lời của mẹ thì chắc vì con được đứng ở đây ạ? Thôi con ạ, con thông cảm cho mẹ nhé. Thì chỉ vì bố con, mẹ muốn đón bố con về thì mẹ nói như vậy thôi con ạ. Ngay sau khi anh Sung cứu con về, mẹ có biết rằng sau khi con nghe được chuyện mẹ nói dối bố con và anh ấy, con cảm thấy rất giận mẹ không ạ? Cũng là may, con cũng không sao. Nếu con có xảy ra sự gì thì đúng là mẹ cũng rất là ân hận con ạ. Bây giờ mẹ muốn có chuyện muốn nói với con. Có chuyện gì vậy mẹ? Mẹ cứ nói đi ạ. Bố con có ở trong đấy với các con không? Hôm qua bố con cũng đã chuyển tới nhà con. Bố con nói rằng bố cũng đã quyết định ở cùng với vợ chồng con rồi đấy mẹ ạ. Mẹ cũng không làm khó gì các con đâu. Mẹ cũng mong các con động viên bố về chung sống cùng với mẹ. Đây là việc riêng của bố và mẹ. Vợ chồng con cũng không dám tham gia nhiều vào đâu ạ. Nhưng sau khi con nghe bố con kể về hoàn cảnh của bố con khi ở cùng với cháu trai của mẹ, thì con nghĩ rằng mẹ nên để cho bố con ở cùng với vợ chồng con là tốt nhất ạ. Không được đâu con ạ. Sao vậy mẹ? Ông ấy ở trong đó để làm gì? Các con cứ bảo ông về với mẹ. Mà ông ở trong đó chỉ đem cái gánh nặng cho các con thôi. Không sao đâu mẹ ạ, mẹ đừng nói như vậy. Nhưng hoàn cảnh của bố như vậy, cháu trai của mẹ cũng không hài lòng khi bố ở đó. Thì tốt nhất mẹ cứ để bố ở cùng với con đi. Mẹ đừng có bắt buộc bố phải làm theo ý của mẹ ạ. Con đừng nghĩ xấu về cháu của mẹ. Đây mẹ cũng chỉ muốn bố về ở với mẹ để mua đất, làm nhà ở đây để vợ chồng dựa vào nhau. Nhưng bố con không muốn ở đây mà bố con cứ muốn vào với các con. Hay các con xúi giục bố? Không có chuyện đó đâu mẹ ạ, mẹ đừng nói như vậy. Oan vợ chồng con ạ. Mẹ nói không sai đâu. Ông ấy phải có lý do. Lúc nào tư tưởng ông cũng ở với các con đấy. Chuyện này thì mẹ phải hỏi lại bố. Chứ tại sao mẹ lại nói con như vậy à? Mẹ cứ nói như vậy. Thế đã khi nào mẹ dành thời gian để ngồi tâm sự với bố con, để hỏi xem cảm xúc của bố con như thế nào khi ở cùng với cháu trai của mẹ chưa ạ? Cháu trai của mẹ đối xử với bố con là rất tốt. Nhưng mà hôm bố con đưa Long về á, không được lời ý kiến của cháu trai thì cháu trai mới đối vậy thôi. Thế còn địa vị như con mà bố con đưa về như thế thì con đối xử như thế nào? Việc bố con đưa anh Long tới nhà cháu trai của mẹ ở như vậy là sai.
Nhưng không vì lý do đó mà cháu trai của mẹ lại muốn đuổi bố con đi ra khỏi đó. Con nghĩ như vậy cũng không nên đâu ạ. Con ạ, cũng không phải đâu. Cháu trai mẹ không đuổi đâu. Ông lấy lý do thế để ông vào với lại các con, ở với các con thôi. Thế tại sao bố con lại nói như vậy? Bố con nói rằng cháu trai của mẹ có ý muốn đuổi bố ra khỏi nhà của anh ấy lúc không có mặt mẹ ở đó. Liệu mẹ có biết chuyện đó không ạ? Không có chuyện đó đâu con ạ. Ông ấy nói dối thôi. Trước bà ở với mẹ, với cháu trai mẹ thì không có cái chuyện đó đâu. Vậy con cũng chưa hiểu được mọi chuyện đâu. Chuyện này là chuyện riêng của bố mẹ nên con cũng không dám tham gia gì đâu ạ. Thôi, bây giờ cũng muộn rồi. Thôi con về trong đó, con cũng chuyển lời cho bố con. Mẹ cũng muốn bố là về ở với mẹ thôi. Con cái việc đấy con có làm được không? Việc này mẹ cứ yên tâm đi, con sẽ chuyển lời tới cho bố. Bây giờ cũng muộn rồi, con cũng phải về đây. Mẹ cứ đi về đi ạ. Con nhớ về trong đó, con trả lời của mẹ cho ông ấy. Nếu ông ấy mà không về á, là không xong với mẹ đâu. Vâng, chuyện này mẹ cứ yên tâm, con sẽ chuyển lời với bố ạ. Bây giờ con cũng phải về đây. Con chào mẹ ạ. Thế con về nhé. Vâng. Sao những gì mẹ nói với mình và bố nói với mình nó lại mâu thuẫn với nhau như vậy nhỉ? Ai vậy? Đi đâu mà vội vàng mà nút thế? Cô cho cháu xin lỗi ạ. Sao lại vội thế nhỉ? May quá mà ta không nhận ra mình phải trốn càng xa càng tốt. Ai mà mình nhìn thấy hình dáng, nghe giọng thấy quen ấy, mà mình lại không nhớ ra là ai. Thôi, việc này cũng kệ họ đi. Việc này cũng không liên quan đến mình. Thôi, mình cũng đi về thôi. Mình cũng về thôi. Cả các cháu đang đợi cơm ở nhà. Đấy. Nhìn thấy con gà này nó cũng khỏe mạnh mà nó cũng đẹp. Ở đây thì nó mát mẻ, cũng nhanh lớn này. Với từ khi mình làm được cái ao tới giờ thì nó cũng sẵn nước để tưới. Ngan được vịt nó cũng có nước để nó tắm. Chứ không thì cái cây này cũng vất vả lắm. Bây giờ mình trồng như này một thời gian nữa thì tất cả cái số cây vào hàn núi này nó sẽ tốt xanh như đằng kia. Nhìn cả vườn nó như kia thì sẽ rất là đẹp.
mình chối thế là đủ rồi, không mình tạo cái nhà. Đấy, dây lượng về đến đây rồi. Thế nào? Con đi thu hoạch về à? Ủa ạ, con đi thu hoạch về rồi ạ. Đưa con đi thu hoạch thì mà sao bố nhìn sắc mặt của con vẻ buồn vậy? Không có chuyện gì đâu bố ạ. Con đi cất đồ đã ạ. Không có chuyện gì hay là con mệt? Không phải con mệt đâu. Mà lúc con đi thu hoạch về, con có gặp mẹ đây bố ạ. Thế mẹ con nói chuyện gì với con mà khiến con buồn vậy? Vẫn là chuyện của bố và mẹ thôi. Mẹ vẫn muốn bố quay trở về đó, sống cùng với mẹ ở nhà cháu trai của mẹ đấy ạ. Bố cũng đã nói với mẹ con rồi là bố không ở đó nữa. Bố sẽ quyết định là về đây ở cùng với các con mà. Nhưng mọi chuyện cũng không đơn giản là bố quyết định mà được đâu ạ. Bố và mẹ cũng là vợ chồng của nhau. Làm việc gì thì cũng phải có sự bàn bạc và đồng ý thì mọi việc mới suôn sẻ được. Chứ bố và mẹ vẫn bất đồng quan điểm như vậy thì mọi chuyện cũng không thể giải quyết được đâu ạ. Nhưng mà bố cũng đã nói với mẹ con rồi là bao giờ mà mẹ con mua được mảnh đất khác để dựng một ngôi nhà lên đó thì bố sẽ về ở cùng với mẹ con mà. Thật ra thì bố và mẹ cũng đã tìm được một mảnh đất ở ngoài đó rồi. Thế nhưng mà giá nó hơi cao. Nếu như mà bố và mẹ mua mảnh đất đó thì lại không có tiền mà làm nhà. Thì bố cũng đã nói với mẹ con là vào trong này mà mua một mảnh đất ở trong này thì cũng vừa mua được đất vừa làm được nhà mà vẫn còn vốn để mà làm ăn. Nhưng mà mẹ con không nghe, mẹ vẫn quyết định là ở ngoài thị trấn. Vậy à bố? Ừ. Mẹ con muốn ở thị trấn thì cũng đúng thôi. Bởi vì ở trong rừng như con ở đây thì cũng là vùng sâu vùng xa, mọi thứ đều không thuận tiện. Còn ở ngoài thành phố thì cái gì cũng có, nên mẹ con muốn ở đó thì cũng tốt. Nhưng điều kiện kinh tế không cho phép thì mình cũng không thể cố gắng như vậy được đâu ạ. Bố cũng nói với mẹ con như vậy rồi, nhưng mà mẹ con cũng không nghe. Con nói ra những điều đó, con cũng rất mong bố thông cảm cho con. Nhưng mẹ con cũng nhờ con chuyển lời của mẹ tới bố để cho bố biết thôi ạ. Chuyện đó thì bố cũng biết rồi. Con cũng không phải lo lắng cho bố nhiều đâu. Bố chờ khi nào bà tới đây thì bố cũng sẽ giải thích cho bà hiểu thôi. Vâng, chuyện của bố mẹ con cũng mong bố mẹ giải quyết thật êm đềm. Mọi chuyện thì cũng sẽ giải quyết tốt đẹp thôi ạ. Thôi, bây giờ con cũng vừa đi thu hoạch về thì con cũng mỏi rồi. Thì con đi vào trong nhà con nghỉ ngơi một lát đi. Bố quét cái sân xong thì chúng ta ăn cơm. Vâng ạ. Mình cũng về nói chuyện với bố theo lời của mẹ rồi. Nhưng tại sao bố và mẹ lại có những ý kiến trái chiều nhau như vậy? Không biết có giải quyết được vấn đề không nhỉ? Bây giờ bố vẫn quyết định không về đó với mẹ. Nỡ mẹ tới đây mẹ lại gây sự mà anh Sung lại vô tình về nhà và biết được. Không biết anh ấy có để cho bố ở đây không nhỉ? Thời gian vừa rồi ở nhà mình cũng đã xảy ra quá nhiều chuyện, cũng khó khăn lắm, cũng mới giải quyết được. Bây giờ lại thêm chuyện rắc rối của bố và mẹ nữa.
mình cũng không dám tham gia nhiều. Thôi, cứ để cho bố và mẹ quyết định vậy. Bây giờ mình cũng phải đứng dậy để đi lấy mâm và bát để sắp cơm để chuẩn bị ăn thôi. Bố rửa tay để ăn cơm nhỉ? Ốc như thế này chủ nhiệm có ốc. Ốc to béo nhìn ngon thế.
Bực mình thật đấy. Hôm qua mình đã bảo con Duyên rồi, bảo nói với ông ấy để cho ông ấy ông về ông ở với mình để đi mua đất mua cát để vợ chồng ở với nhau, mà ông lại không về. Bực mình thật. Từ nhà mình đến nhà con Duyên thì xa, mà ông ấy cứ để cho mình cứ đi đi lại lại. Hôm nay á, mình đến nhà con Duyên sớm, nhưng không biết ông ấy, con Duyên có ở nhà không, hay con Duyên lại đi thu hoạch rồi. May quá, nhà Duyên không khóa cổng. Duyên với ông ấy đâu nhỉ? Cổng thì mở, mà cửa nhà thì khóa. Thôi, đằng nào mình cũng tới đây rồi, nên mình cũng ngồi đây để chờ ông ấy mới Duyên nó về. Mình phải ngó xem có ai đi qua chỗ này không, rồi mình mới ra dựa mạc mà không bị phát hiện ra được. Hình như là cũng không có ai đâu. Mình cũng phải cố gắng sống khổ một thời gian đã. Cũng may là mình cũng gái được chiếc áo này để mình mặc, không bị người ta phát hiện. Mắc quá, suốt từ hôm qua tới giờ mình cũng chưa ăn gì, mình cũng cảm thấy rất là đói. Bây giờ mình phải tìm cách để mình mua đường gạo và thức ăn. Mình có một chiếc điện thoại nhưng mà cũng đã bị thu mất rồi. Phải làm cách nào đây nhỉ? Sao số mình lại vất vả thế nhỉ? Mà việc mình bỏ trốn như thế này, để cảnh sát họ bắt được mình thêm một lần nữa, họ sẽ phạt mình tội nặng hơn. Hay là mình tiếp tục tới nhà Duyên để lục một ít đồ ăn. Nhưng mà không được, mình cũng đã hứa là từ nay mình phải trở thành người tốt, không tới nhà Duyên làm phiền nữa. Mình không biết là Duyên đi bắt cá ở đâu nhỉ. Mình cũng đang tìm nó để xem nó bắt chỗ nào, để mình tới đó. Mà ai kia nhìn giống nong thế nhỉ. Mình cũng phải nhìn kỹ xem là người đó là ai. Đúng là nong thật rồi. Mà tại sao nong bị bắt? Cảnh sát họ lại thả long sớm như vậy nhỉ? Thế nhưng mà nếu như cảnh sát thả thì Long phải mặc quần áo dân thường chứ. Tại sao Long lại mặc quần áo của phạm nhân thế này nhỉ? Hay là Long nó trốn trại? Đúng là Long thật. Vì Long có vẻ có biểu hiện là một kẻ trốn tránh. Này mình phải theo dõi Long mà mình kịp thời báo cho cảnh sát biết. Thôi, việc đi tìm Duyên bắt cá thì mình cũng hoãn lại đã. Bây giờ mình phải theo dõi xem là Long nó ở chỗ nào, báo cảnh sát rồi.
là mình nghe tiếng động đằng sau mình thì phải. Hay là cho bò của nhà người dân người ta thả ở đây nhỉ? Ai đây? Hình như là mình hoa mắt thì phải. Khi nãy mình nhìn xung quanh cũng không có ai theo dõi mình mà. Đúng là Nong thật rồi. Mình phải theo dõi chỗ ở của Nong và cũng về kịp thời báo cho cảnh sát họ đến, họ bắt Nong. Bây giờ mình chỉ còn một cách duy nhất là ở ngôi nhà sàn này thôi. Nếu mà để công an bắt được mình thì họ sẽ không tha qua cho mình đâu. Rõ ràng là mình nghe thấy có người đi theo sau lưng mình. Mình phải lên trên cầu thang để mình ngó xuống xem là ai. Khi ra là Nong nó ở ngôi nhà sàn này, mình cũng phải theo dõi xem Nong nó ở cái phòng nào trên ngôi sàn này thì mình báo cảnh sát cho họ tới họ bắt. Ngôi nhà sàn này nó cũng rất rộng. Mình đã thấy Nong đi vào trong ngôi nhà sàn này rồi, mà tại sao bây giờ lại không thấy Nong đâu nhỉ? Nong nấp ở đâu? Nó đi vào đây mà không biết là nó lẩn trốn chỗ nào mà nhanh thế nhỉ? Ông già này nguy hiểm thật đấy. Ông dám theo dõi mình mà. Đây rồi. Ông già lại dám báo mình tới cảnh sát để tìm bắt mình sao? Đã thế điều có trách mình nặng tay. Mình sẽ đi lối cửa sau. Đã thế thì ông được có trách tôi nặng tay. Vừa thấy ở đây mà không biết nó lại đâu rồi. Bây giờ mình sẽ về để báo với cảnh sát là Nong hiện giờ nó cũng vẫn đang lẩn trốn ở quanh cái khu vực nhà hoang này đó. Và mình sẽ đi tìm Duyên bắt cá sau. Ông già, ông lại còn dám theo dõi tôi à? Đúng Nong rồi, đúng Nong rồi. Tại sao ông lại theo dõi tôi? Cậu đã bị bắt tạm giam mà tại sao bây giờ cậu ở đây? Tôi ở đâu thì ông không cần biết. Được rồi, tôi sẽ thông báo cho cảnh sát người ta biết, người ta sẽ đến bắt cậu. Ông nghĩ rằng ông có cơ hội để đi khỏi đây báo cảnh sát sao? Cậu làm gì được tôi sẽ báo cảnh sát tới đây bắt cậu. Tôi không sợ đâu. Nếu cậu làm gì tới tôi nhá thì tội của cậu càng nặng. Và tốt nhất là cậu tới cảnh sát cậu đầu thú đi thì cậu sẽ được sự khoan hồng của cơ quan pháp luật. Tôi không đi đâu cả. Cậu làm gì được tôi? Hôm nay tôi sẽ trực tiếp bắt cậu để vào giao nộp cho cảnh sát. Ông già à, tôi không sợ đâu. Bỏ tôi ra! Bỏ tôi ra! Đứng dậy! Đứng lên! Ông bỏ tôi ra! Tôi sẽ không tha thứ cho ông đâu! Không làm gì tôi đâu! Đi! Đi thôi! Đi! Ông bỏ ra! Cậu làm đấy! Bỏ ra! Lần này cậu không thoát được tội đâu. Cậu dám trốn chạy. Ông bỏ ra!
Tôi sẽ không tha thứ cho ông đâu. Cậu đừng nhiều thôi. Đi. Đi, ông bỏ ra. Đi. Bỏ ra. Tôi thật là uổng công nhận cậu làm con nuôi bao nhiêu năm dài rồi, mà bây giờ cậu đối xử với gia đình của tôi như vậy. Cậu không bắt cóc ghê bao nhiêu ngày mà cậu còn tống tiền gia đình nhà tôi nữa. Đi cậu đi. Cậu nghĩ rằng là cậu trốn khỏi trại tạm giam mà cậu đã thoát à? Cũng may là hôm nay tôi bắt được cậu, tôi sẽ giao cho cảnh sát. Ông bỏ ra. Chuyện này không liên quan gì tới ông đâu. Không liên quan gì, cậu tống tiền gia đình người tôi mà không liên quan à? Cậu tới gặp cảnh sát thì cậu sẽ rõ. Đi rồi. Trốn ở trong nhà hoang này mà cậu thoát à? Ông bỏ ra. Bỏ ra. Mẹ tới đây lâu chưa ạ? Mẹ tới đây một lát con ạ. Con mời mẹ uống nước ạ. Con uống. Thế con vừa đi bắt cá về à con? Vâng ạ. Có được nhiều không? Con cũng bắt được ít thôi ạ. Thế bố con đi đâu rồi? Mà mẹ tới đây mẹ cũng không thấy con. Con cũng không biết được ạ. Tại lúc sáng con cũng đi bắt cá từ sớm. Lúc đó bố cũng ở nhà. Bây giờ bố đi đâu con cũng không biết. Vậy à? Việc hôm qua mẹ nhờ con nói chuyện với bố con thì con đã nói chưa? Chuyện này con cũng đã nói với bố con rồi ạ. Nhưng bố vẫn quyết định sẽ ở đây với vợ chồng con mẹ ạ. Mẹ ơi, hay là mẹ cứ đồng ý để cho bố con ở đây cùng với vợ chồng con đi ạ. Con nghĩ cũng không sao mà. Không được đâu con ạ. Bây giờ bố mẹ cũng nhiều tuổi rồi. Mẹ cũng muốn bố về để ở bên cạnh mẹ con ạ. Thế Sung đi làm mà con? Vâng ạ, anh Sung cũng đã đi làm xa bởi vì công trường của anh ấy ở đây rất xa. Nên có thể một tuần hoặc thậm chí một tháng anh ấy mới về một lần đấy mẹ ạ. Vậy à? Chính vì anh Sung phải đi làm xa nhà như vậy nên con mới muốn bố ở đây để giúp đỡ con ạ. Mẹ cũng biết là như vậy, nhưng con phải hết sức thông cảm cho mẹ con ạ. Bố con ở trong này ạ, những lúc cháu trai mẹ nó có hỏi đến bố con thì thật sự là mẹ cũng rất khó nói. Con cũng biết là như vậy, nhưng bây giờ mình cũng phải theo quyết định của bố thôi mẹ ạ. Bây giờ mẹ ngồi đây con ạ, cũng không biết khi nào ông ấy về. Thì thôi, con cứ đi vào mở cửa đi, để cho mẹ lấy ba lô của ông ấy về. Mẹ lấy ba lô của bố con về làm gì vậy ạ? Mẹ cầm ba lô của bố con về để cho bố con biết. Còn tí nữa bố về ạ thì con có truyền lại với bố để bố về với mẹ con ạ. Vâng, việc này thì cũng tùy mẹ thôi. Hay mẹ cứ ngồi đây đợi thêm một lát nữa. Con nghĩ rằng bố con cũng sắp về rồi. Không được đâu con ạ, mẹ con cũng thông cảm cho mẹ. Mẹ cũng về có việc ở nhà con ạ. Không thể được à mẹ? Không. Vậy mẹ cứ ngồi đây uống nước đi, để con vào mở cửa rồi lấy ba lô của bố ra đây cho mẹ ạ. Lần này ạ, mình đưa ông ấy về ngoài đấy, không cho ông quay vào đây nữa. Mà ông ấy cứ vào trong này, cháu mình không thích là cũng đúng thôi. Ông ấy ạ, ở với cháu trai mình mà không giữ tí thể diện nào cho mình, mà ông cứ muốn vào nhà con Duyên là ở là sao? Cái này cũng muộn rồi. Duyên ơi, xong chưa con? Dạ, có xong rồi ạ.
ba lô của bố con đây ạ? Mẹ xin nhé. Mà mẹ ơi, mẹ không thể ở đây một lát nữa để đợi bố con về được hay sao ạ? Mẹ không thể ở được đâu con ạ. Ở nhà vẫn còn nhiều việc lắm. Thì mẹ về thôi. Nhưng mẹ cầm ba lô của bố đi như vậy, nhỡ bố con về, bố con lại mắng con thì sao ạ? Cứ kệ ông ấy. Nếu bố con có về, cứ bảo mẹ cầm ba lô về rồi thì bố con không mắng con đâu. Thôi mẹ đi con nhé. Vâng ạ. Khi nào ông ấy về thì con cứ nói với ông ấy, cần thì về gặp mẹ nhá. Vâng ạ. Mẹ đi cẩn thận ạ. Thật đấy, bảo ông ấy về với mình mà ông ấy cũng không muốn về, cứ muốn ở bên trong này với con Duyên. Lần này về không biết là mình nói với cháu trai mình như thế nào đây. Khổ thế chứ. Bây giờ mẹ cầm hết đồ của bố về đó rồi. Lát nữa bố về, mình cũng không biết phải nói thế nào với bố nhỉ. Mà nếu bố biết mẹ lấy đồ của bố đi, bố lại cũng không đồng ý. Thôi, việc này là của bố mẹ thì cứ để bố và mẹ xử lý. Bây giờ mình tham gia gì cũng không được. Mà miếng rau mình đắp nước như thế này, nước vẫn chưa tới được những luống bên cạnh. Bây giờ mình cũng phải tưới để cho rau xanh và tốt hơn. Lát nữa mình tưới xong 2 luống rau này, mình sẽ vào làm cá nấu hôm nay mình đi bố ăn. Mà không biết bố đi đâu rồi nhỉ? May quá nhà cô Duyên không ở nhà rồi. Cô Duyên ơi! Cô làm gì đây? Tôi chào cán bộ ạ. Cô Duyên, cô làm gì đây? Tôi đang tưới rau. Cán bộ tìm tôi ạ? Tôi đến đây tôi báo với gia đình cô một việc. Từ hôm qua đến hôm nay là Long có đến tìm cô không? Dạ không ạ, thưa cán bộ. Mà tôi tưởng anh Long đã bị cơ quan cảnh sát bắt tạm giam rồi ạ. Ngày hôm qua tôi trực, trong khi Long lợi dụng cái sơ hở của tôi, Long trốn thoát khỏi cái khu vực cô vậy là tạm giam. Tôi đến đây báo cho cô vậy là phải cảnh giác. Vậy ạ, thưa cán bộ. Đúng rồi. Vậy thì nguy hiểm quá. Cũng may là cán bộ đã tới đây để thông báo cho gia đình tôi biết, để gia đình tôi biết để đề phòng ạ.
Nếu gia đình cô có thông tin gì về Long thì cô báo cho chúng tôi để chúng tôi kịp thời xử lý. Vâng ạ. Cán bộ cho tôi hỏi tại sao tự nhiên anh Long lại bỏ trốn được khỏi đó vậy ạ? Hôm qua tôi thông báo cho Long là chúng tôi chuyển Long lên cấp trên. Chắc là cậu đấy là hốt quá, nhưng cậu đấy bỏ trốn đấy. Vậy ạ? Đúng rồi. Vậy thì các cán bộ cũng phải tích cực chủ động tìm kiếm anh ấy để bắt giữ lại ạ. Chứ để anh ấy ở bên ngoài như này cũng rất nguy hiểm đấy ạ. Được rồi, thôi tiếp đi nhá. Tôi xin chào gia đình nhá, tôi về đây. Vâng, xin chào cán bộ ạ. Sao tự nhiên anh Long lại trốn trạm giam rồi? Ông buông tôi ra. Đi, buông ra. Đi đi. Tôi sẽ đưa cậu về nhà tôi rồi. Tôi bảo Duyên sẽ gọi điện cho cảnh sát tới bắt cậu đi. Buông ra. Ông buông ra. Không phải việc của ông buông ra. Duyên ơi. Duyên. Long đấy rồi. Đây rồi, cảnh sát đây rồi. Long, tại sao hôm qua cậu bỏ trốn? Tôi sợ cảnh sát dẫn tôi lên cấp trên. Thế nào mà phải sợ? Lợi dụng những lúc tôi sơ hở cậu bỏ trốn, như thế là tội còn nặng thêm nữa nhá. Vâng ạ, tôi xin lỗi cán bộ ạ. Thế sao còn ông làm sao ông bắt được Long? Báo cáo với cán bộ rằng là lúc tôi đi tìm con Duyên, nó đi bắt cá, thì tôi cũng thấy có người rửa mặt ở dưới suối, có biểu hiện lạ. Thì tôi tới đến gần thì tôi phát hiện ra đây là đúng là Long. Thì tôi đã theo dõi Long nên đến tận khu nhà sàn bỏ hoang ở trên phía đồi bên kia. Thì tôi và Long đã đánh nhau. Và trong khi đó lợi dụng lúc Long sơ hở thì tôi cũng đã quật ngã được Long. Thế rất may rồi, có vậy thì sao ông không đưa ngay về đồn đấy? Tôi cũng đưa về đây để mà tôi bảo con Duyên gọi điện cho cảnh sát tới. Thì tôi cũng không dẫn được Long đi xa nữa. Từ hôm qua hôm nay là đơn vị của tôi là truy lùng bắt Long. Nhưng mà rất may có vậy là ông làm thế nào ông lại bắt được Long về vậy là đây rồi. Vâng, tôi cũng biết là Long đã bị bên cảnh sát bắt giữ rồi. Thế nhưng tôi nhìn thấy Long và gặp Long thì tôi cũng đã phát hiện ra rằng là Long tại sao mà lại có mặc quần áo phạm nhân mà đi đến đấy. Thì tôi chắc chắn rằng là Long đã trốn trại nên tôi theo dõi Long. Và tôi cũng đã vật lộn với Long và tôi cũng đã bắt được Long ở đây. Vâng. Thay mặt tổ công tác biểu dương trách nhiệm tinh thần của ông. Vâng, tôi không có gì đâu ạ. Việc mà giúp đỡ các cán bộ cảnh sát để truy tìm tội phạm thì cũng là trách nhiệm của mỗi một người dân chúng tôi thôi. Vì cũng sự bình yên của mọi gia đình nên chúng tôi làm như vậy. Vâng. Thôi cảm ơn ông cứ bỏ tay ra để tôi dẫn Long về như vậy là đồ. Vâng. Vẫn còn chạy à? Hả? Bây giờ vẫn còn chạy à? Hả? Dạ thưa cán bộ, hay để bố tôi giúp cán bộ áp giải anh Long về đồn được không ạ? Vẫn còn chạy à? Thôi, Không chạy tôi được đâu. cảm ơn gia đình để tôi giải về đồn để giải quyết nhé. Vâng. Vâng ạ. Cảm ơn ông nhé. Vâng. Tôi có trách nhiệm đi giải Long về đồn để giải quyết. Vâng. Long nhá, chấp hành nhá. Vâng, cán bộ đi ạ. Trốn à? Trốn cái nào được cô vậy là chức năng này. Lần này còn nặng hơn nhiều nhá. Trốn cái nào phát lên đâu được. Các chức năng người ta vây bắt. Hôm qua. Ngài cảnh sát cũng vừa tới thông báo cho con biết rằng anh Long đã bỏ trốn khỏi trại tạm giam đấy bố ạ. May quá, thế nào bố lại bắt được anh ấy vậy? Tháng này con nói là con đi bắt cá thì bố cũng đi tìm con. Nhưng mà tình cờ bố lại gặp Long và phát hiện ra Long là ở dưới cái suối. Thì bố theo dõi Long. Nhưng con thấy anh Long khỏe hơn bố mà. Làm thế nào mà bố phải khống chế anh ấy và đưa về đây được ạ? Trong lúc vật lộn thì bố cũng lợi dụng Long lúc nó sơ hở thì bố cũng quật ngã được Long. Bố sẽ giải Long về đây để mà nhờ con gọi điện cho cảnh sát. Chứ bố lại không giải Long về được đồn cảnh sát. Vâng, bố làm như vậy cũng đúng. Con cũng chỉ sợ trên đường tới đồn cảnh sát thì anh Long lại bỏ chạy. Lúc đó thì cũng khó khăn cho việc bố đuổi theo và bắt ạ. Cũng may là Long cũng đã bị bắt rồi con ạ. Và lần này thì Long cũng sẽ phải chịu những hình phạt thích đáng đối với Long.
Vâng, con cũng nghĩ là như vậy đây bố ạ. Thôi, bố về nhà đi ạ. Con cũng có chuyện này muốn nói với bố đây ạ. Thôi không ấy thì con cứ nói luôn ở đây cũng được đi. Là chuyện của mẹ đấy ạ. Chuyện gì vậy con? Mà mẹ con tới đây à? Vâng ạ. Mẹ con tới đây cũng vẫn có ý định là bảo bố về đó ở cùng với mẹ con đấy ạ. Ý kiến của bố thế nào ạ? Bố cũng đã nói với con và mẹ con rồi là bố sẽ không về đó ở đâu. Nhưng hôm nay mẹ tới đây, mẹ cũng đã cầm hết đồ đạc và ba lô của bố về đó rồi đấy. Nên bây giờ con nói chuyện với bố để bố biết và bố xử lý. Sao con lại đưa đồ đạc và ba lô của bố cho mẹ con? Mà lúc đó thì vẫn chưa được sự đồng ý của bố. Cũng tại lúc đó bố chưa về nhà thì mẹ cũng bảo con rằng đưa ba lô của bố cho mẹ cầm. Nếu bố về mà bố có ý kiến gì thì bố cứ về đó nói chuyện với mẹ rồi giải quyết ạ. Mẹ con nói như vậy thì sao con không bảo mẹ con là để đợi ở ngồi đấy đợi bố về? Con cũng đã nói như vậy với mẹ rồi, nhưng mẹ nói rằng mẹ cũng bận rất nhiều việc ở nhà nên mẹ không đợi được ạ. Bố ơi, nhưng con cũng đã lỡ đưa đồ của bố cho mẹ mang về rồi. Bây giờ chúng ta phải tính sao ạ? Nhưng mà ở bên ngoài của bố còn bộ quần áo nào nữa không? Hình như là không còn đâu ạ. Thôi thế thì được, để bố sẽ tính sau con ạ. Vâng. Mà con đi bắt cá có được nhiều không? Con cũng bắt được vài con cá quả và ít ốc cua thôi ạ. Cũng đủ con và bố ăn ạ. Thôi bây giờ thì bố con mình về đi. Về nhà. Vâng. Nếu như hôm nay mà Sung ở nhà thì ăn cơm cá mà con bắt cùng với chúng ta thì rất vui còn. Vâng ạ. Hôm nay con nấu món canh cá để bố con mình cùng ăn nhé. Thôi con cứ vào đi làm cá đi. Để bố quén mấy cái cành hoa giấy này vào cho nó gọn. Vâng, vậy để con vào nấu nướng nhé bố. Mấy cái hoa giấy này nó mọc cũng nhanh tốt thật. Cho nó gọn. Tạm được rồi. Thôi cũng được rồi đấy. Mà không hiểu tại sao bà ấy lại cứ làm khó mình như vậy.
Mình cũng đã không lấy gì rồi, mình để cho bà ấy hết, mà bà cũng không buông tha cho mình. Trong lúc các con mình nó đang khó khăn như vậy thì mình nghĩ rằng mình đến đây để giúp đỡ cho các con thôi, chứ không có cái ý gì khác, mà bà lại không hiểu cho mình. Con thấy ở đây họ trồng nhiều nông sản quá bố ạ. Ở đây thì mua khoái sắn cái gì cũng có. Vâng. Vậy thì chúng ta lại có nông sản để thu hoạch ạ. Bố ơi, chúng ta cũng sắp tới thị trấn chỗ mẹ con ở rồi. Con nghĩ rằng bố cứ về đó nói chuyện với mẹ cũng được, để con tới lớp học con đón Nguyên về ạ. Con đi thu hoạch một mình à? Vâng ạ. Con đến lớp đón Nguyên xong con và Nguyên cũng đi thu hoạch luôn. Bố về cứ nói chuyện với mẹ đi ạ. Để bố nó về nói chuyện với mẹ con xem như thế nào. Như vậy là cũng được. Việc của bố mẹ con nghĩ rằng cứ càng sớm giải quyết được thì càng tốt bố ạ. Hôm trước con cũng có hỏi mua được vườn bưởi ở phía trước kia. Lát nữa con sẽ tới đó thu hoạch đấy ạ. Để bố đi cùng được. Thôi bố cứ về đi. Đây này, đây là dụng khoai của cháu trai mẹ con này. Đường này rộng quá bố nhỉ? Mà con thấy dụng khoai này cây cũng rất tốt. Mẹ con còn có việc làm giúp người trai. Con thấy rau màu ở đây nhìn xanh tốt quá bố nhỉ? Để sẵn đó. Vâng. Lát nữa đón Nguyên đi học về xong con sẽ thu hoạch ở ruộng bưởi này bố ạ. Đây bên này không? Vâng, hôm trước con cũng hỏi chủ vườn rồi đấy ạ. Để đẹp nhỉ. Vâng. Mà bưởi này họ bán bao tiền một quả không? Hôm trước con cũng hỏi chủ vườn nói là họ sẽ bán với giá 5.000 bố ạ. Con thấy giá cũng hợp lý nên con sẽ thu hoạch ở đó ạ. Thế cũng được. Thôi, bố cứ về tìm và gặp mẹ con đi. Con cũng phải tới trường học để đón Nguyên, rồi con và Nguyên sẽ thu hoạch ở đây ạ. Như vậy cũng được. Bố cũng đi đường này thì tiện đường. Bố và mẹ cứ từ từ nói chuyện với nhau bố nhá. Đừng có to tiếng với nhau. Như vậy hàng xóm người ta nghe thấy cũng sẽ không hay đâu ạ. Thôi bố con mình đi cùng đường ạ. Vâng. Cánh đồng ở đây cũng rộng lớn quá bố nhỉ?
này đến trường học của Nguyên sẽ nhanh hơn ạ. Con đi đường này. Vâng. Bố đi đường này. Vâng ạ. Với con đi. Con chào bố ạ. Bây giờ mình sẽ về nói chuyện phát với bà. Đấy mình cứ xong việc sớm thì mình sẽ ra quạt lên. Mình kiểm tra xem có buồng chuối chín nào không để mà cắt về. Cháu dai mình cũng trồng nhiều chuối thật. Mình cũng kiểm tra rồi, nhưng chuối vẫn chưa được chín lắm. Thế thôi, mình dẹp những cái lá nó già này mình dẹp bớt đi. Hai vợ chồng nhà cháu dai mình ạ, nó đã đi công ty mà nó cũng giàu nắm màu quá, nông sản thật đấy. Mình ở đây, các cháu nó cũng rất là nhiều việc mà ông ấy chả muốn giúp đỡ cháu, lại cứ muốn vào trong chỗ con Duyên. Mình hôm qua cầm cái ba lô của ông ấy về, nhưng không biết ông ấy có về đây không hay cứ muốn ở với con Duyên. Hôm qua mình cũng cầm cái ba lô của ông ấy về. Đến nhà thì cháu nó cũng bực mình, nó cũng nói mình. Mình nghĩ cảm thấy mình cũng buồn. Mà mình nhiều lúc mình nói ông về với mình mà để quan tâm đến mình, ông cũng chẳng quan tâm đến. Nó nhiều lúc mình nằm mình nghĩ cũng buồn, mình cũng khóc. Ông có biết đấy là vào đâu đâu. Nhiều lúc mình cũng muốn ông ấy ở bên cạnh mình để tâm sự cùng nhau, nhưng ông ấy lại không có ở nhà với mình. Mình cũng cảm thấy là rất buồn. Thôi bây giờ mình cũng đi làm thôi, để mà cho nó quên nỗi buồn đi. Nhiều khi mình nói ông ấy, ông cũng không nghe mình. Chuối nhà cháu mình á, cũng cháu nó không muốn phân nên là nhìn quả nó không được to lắm. Hôm nay mình cũng dọn dẹp cắt hết những cái lá vàng này đi, xong về bảo với cháu mình là đem phân ra đây để bón, để cho nó mập quả. Duyên đi thu hoạch bưởi cùng với mẹ luôn nhá. Mẹ ơi, tôi bật cửa ra không? Đựng bưởi đây rồi con. Để mẹ mở cửa ra đã nhá. Đấy, con đi vào đi. Nguyên thấy vườn bưởi này có nhiều quả không? Nào, con ra đây đứng chờ mẹ. Mẹ cắt cái lá chuối cho con ngồi đây nhá.
Con cầm đây cho mẹ. Đây, con ngồi xuống đây đi. Được chưa? Để mẹ bổ bưởi cho Nguyên ăn nhé. Con bỏ cặp sách ra. Mẹ ơi, tao cáo mà con Sơn được đi du học với mẹ. Nguyên bây giờ Nguyên lớn rồi, Nguyên còn phải đi học mà. Thôi, để cứ khi nào cuối tuần Nguyên được nghỉ học, mẹ đón Nguyên về, mẹ con mình đi thu hoạch cùng nhau cho vui nhá. Vâng ạ. Con có thích ăn quả bưởi này không? Có ạ. Để mẹ bóc ra cho con ăn. Thì có bưởi ngon quá. Để mẹ bóc xong rồi cho con ăn nhé. Vâng ạ. Bà chủ vườn cũng đã ra rồi. Có vẻ bà ấy cũng rất chu đáo chăm sóc khu vườn này. Bà vào vườn này cũng rất là kỹ. Đây, Nguyên ăn đi con. Dạ. Bưởi ngọt quá. Bưởi ngọt quá. Con đi. Để mẹ bóc bưởi để đây cho Nguyên ăn. Sau đó con cứ ngồi đây ăn để mẹ đi hái bưởi nhá. Vâng ạ. Nhìn vườn bưởi này, cây nào cũng sai quả, mà quả lại to nữa, ăn cũng rất ngọt. Có lẽ mình thu hoạch rồi đem ra chợ bán, chắc mọi người cũng rất thích ăn đây. Đây, mẹ để bưởi ở đây nhá. Con ăn đi, để mẹ còn hái bưởi, chúng ta còn đem ra chợ bán kiểu lại muộn. Nhìn quả bưởi này đẹp quá, nhưng lại bị sâu mất chỗ này rồi. Quả này cũng thế. Quả này không được. Thế con cầm ra kia cho mẹ nhá. Vâng ạ. Con có cầm được cả hai quả không? Có ạ. Thế con cầm cẩn thận.
Đấy, cái này to nặng quá. Đây con. Con này có vẻ nhẹ. Đi được. Mẹ ơi, mẹ hái được bưởi chưa? Mẹ hái được rồi. Con cầm bưởi có thấy nặng không? Không ạ. Nhìn con trai của mình cũng đã lớn rồi, cũng đã biết giúp việc cho mình rồi. Đây con. Quả này đáng lẽ sẽ rất ngon, nhưng lại bị sâu nhiều quá. Em ơi, mày lấy cái cầm cho. Đây. Tên mình bẩn hết rồi. Mà mình tục tục mẹ mình rất vui. Mình được đi chợ với mẹ rồi. Nhìn cửa. Bưởi này to quá. Cây bưởi này quả chín quá nhưng có vẻ hơi nhỏ. Con cầm cho mẹ đi. Đi thôi con ơi. Con đi trước đi. Đây, Nguyên để vào đây cho mẹ. Cũng đầy rồi. Mẹ con mình ra chợ bán thôi nhá. Vâng ạ. Để mẹ lấy cặp sách cho con đi. Nào, Nguyên đỡ cho mẹ nào. Rồi, con bỏ tay ra đi.
Đi thôi con. Bà chủ ơi, cháu gửi tiền bưởi ạ. Bà xin. Thôi, có đồng nào đưa cho bà. Vâng. Cháu gửi tiền bà ạ. xin nhá. Vâng. Bà chào cô nhá. Đi vào bán cơm đi. Thôi ạ, hai mẹ con cháu ra chợ bán đây ạ. Đi vào bà nhá, bà Cháu về chào bà nhá. ạ. Vâng ạ. Bye bye. Mình thấy cháu bà bảo bà làm ở đây, nhưng mà không biết nào bà làm ở chỗ nào đâu. Bà làm ở đây à? Vâng, tôi làm là dưới vườn chuối đấy ông ạ. Hôm qua tôi đã vào trong chỗ con Duyên, mà tôi đã bảo con Duyên là tôi cầm ba lô của ông về, để ông về ông ở với tôi. Mà sao hôm nay ông lại về cầm ba lô lúc nào đấy? Hôm qua thì tôi cũng không có nhà, mà bà tới đó bà để đón tôi về, nhưng mà tôi không có nhà thì bà cầm ba lô của tôi, bà cũng không bảo gì nó với tôi cả. Tôi muốn ông về với tôi thì tôi bảo con Duyên rồi cơ mà. Trong khi tôi không có ở nhà mà bà cầm đồ của tôi về đây, bà cũng không hỏi ý kiến gì của tôi, mà bà tự tiện mà cầm về đây. Tôi cũng chỉ muốn là ông về chung sống với tôi thôi ông ạ. Trong khi đó thì tôi cũng không muốn ở cùng với nhà cháu trai của bà đâu. Quan điểm của tôi là như vậy đấy. Nhiều đêm ạ, tôi cũng suy nghĩ. Tôi cũng chỉ muốn ông ở bên cạnh để vợ chồng tâm sự với nhau. Nhưng ông có biết cái lỗi đấy không cho tôi không? Nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là bao giờ mà chúng mình có một mảnh đất và một căn nhà nhỏ thì tôi với bà ở cùng với nhau ở đó thôi. Tôi cũng đã bảo với ông rồi, ông cứ về ngoài này để chúng ta cùng đi tìm một miếng đất, gọi là để mà sau này làm để mà chung sống ông ạ. Nhưng mà tôi cũng đã nói với bà, ở quanh thị trấn này thì đất nó giá rất cao mà lại còn đắt. Thì tôi đã nói với bà là vào trong chỗ nhà con Duyên kia để mà mua một mảnh đất trong đó thì nó rẻ hơn, và chúng ta cũng có tiền để đủ tiền để mà mua đất và làm nhà ở trong đó. Còn ngoài này thì mình mua được đất thì không làm nổi nhà đâu ạ. Tôi đã nói với ông rồi, ông cứ bảo mua đất vào chỗ con Duyên. Thế mua vào trong đấy có đi chợ thì đi khá xa ông ạ. Thế mà ông về ngoài này mua đất ở gần thị trấn này thì chúng ta vừa gần chợ, mà hay nữa là nó thoải mái tư tưởng, nó phong quang ông ạ. Tôi cũng đã nói với bà rồi, chúng ta phụ thuộc vào tài chính, chứ chúng ta không đủ tiền để mua ở đây đâu thì chúng ta phải chấp nhận thôi. Thôi bây giờ bà đi làm việc của bà đi, tôi sẽ vào chỗ con Duyên thì tôi ở. Còn khi nào mà bà đồng ý mua mảnh đất ở trong gần chỗ con Duyên thì tôi với bà ở cùng nhau chỗ đó, chứ tôi không về đây đâu. Tôi nói với ông rồi là tôi không đồng ý đâu ông ạ. Tôi không ở trong đó đâu, mà tôi vẫn ở ngoài này đấy. Mà tại sao tôi hôm qua tôi đã vào tôi cầm ba lô của ông rồi, mà hôm nay ông cũng là muốn cắt ba lô vào trong đấy để ông ở trong chỗ con Duyên là sao? Tôi nói cho ông biết này, nếu ông cứ cố vào trong chỗ con Duyên này nha, tôi sẽ vào trong đấy, tôi sẽ làm loạn nhà con Duyên này đấy. Mà tại sao bà lại cứ gây khó khăn cho tôi như vậy nhỉ? Vì tôi muốn ông ở ngoài này ở với tôi, chứ tôi không muốn ông vào trong đấy đâu. Tại sao bà là mẹ mà bà lại không vun đắp cho các con, mà bà lại có cái tư tưởng là đến để mà gây rối đối với các con là thế nào? Thế nhưng tôi bảo ông không nghe tôi. Thế ông cứ ở với tôi làm gì nên chuyện như thế? Nếu ông còn ở đấy tôi còn vào gây rối nó, còn loạn nền ông ạ. Được rồi, bà bảo vào trong đó vào gây rối và gây loạn cho các con, để cho các con nó sẽ có để yên cho bà hay không? Tôi hốt gì ông? Tôi hốt gì ông với cả chúng nó mà tôi phải ở đấy còn ông đấy.
Tôi đã nói với ông rồi, lúc nào ông tư tưởng ông muốn vào chỗ con Duyên. Thế tôi đã nói với ông là về với tôi, để tôi mong muốn là vợ chồng bây giờ có tuổi rồi để dựa vào nhau. Nhưng mà bà phải thông cảm với điều kiện của con Duyên. Bây giờ chồng nó đi làm xa, mà lâu ngày hàng tuần nó mới về một lần. Thì tôi cũng muốn rằng là tôi vào đấy để mà chăm sóc, giúp đỡ và làm giúp cho con Duyên thôi. Đấy, cũng như sự việc hôm qua ấy, lúc mà bà tới cho con Duyên, tôi không có nhà. Thì lúc đó tôi cũng gặp và phát hiện ra thằng Long. Tôi theo dõi nó và tôi cũng đã bắt được nó. Tôi trao giải về giao cho cảnh sát đấy bà. Cái việc đó chỉ ngoài lề thôi ông ạ. Sao bà lại nói như vậy? Thằng Long nó là một thằng phạm nhân vừa trốn trại xong, rất nguy hiểm bà. Tôi không cần biết. Tôi nói như vậy mà bà cũng không hiểu, mà bà cũng không có một chút gì để mà nghĩ đến tôi. Thì bây giờ việc của bà cứ đi làm đi. Còn tôi sẽ vẫn quyết định là tôi tới nhà con Duyên thở. Ông cứ đi đi. Được rồi, Rồi ông sẽ biết. Ông cứ đi đi. Rồi tôi sẽ vào trong đấy. Tôi làm loạn như con Duyên, ông sẽ biết. Thách bà đấy. Được, không phải thách. Bực mình thật đấy. Thôi, mình cũng đi về. Rồi mình sẽ vào trong đấy, mình quấy rối ông ạ. Xem ông có ở được với con Duyên không. Ông ấy nhớ đấy nhá. Tôi không để cho ông yên đâu nhá. Thách bà đấy. Để cho bà làm gì được tôi. Được. Nói với ông rồi, bảo ông ấy ở với mình mà ông không ở với mình, ông cũng cố để ông vào chỗ con Duyên để ông ở. Để mẹ đi vào quán để hỏi xem họ mua không, rồi đi ra chợ thôi nhá. Cháu bán 15.000 một quả cô ạ. Đấy, 10.000 quả bán không? Không được đâu cô ạ. Bởi ngắn ít năm mà, nó ngọt đâu mà lấy. Cô cứ ăn thử đi, cháu cũng có muối ở ngoài đấy ạ. Thế bán bao nhiêu quả cô lấy hết cho? Nếu cô lấy hết thì cháu bán cho cô 14.000 một quả. Thế để cô lấy hết cho. Vâng, cô đỡ xuống giúp cháu với. Chỗ này cháu hái được 14 quả. Qua nhỉ. Ngon chưa? Nào, bây giờ tiền thế này. Nào, con nhé. Cháu tính 14 quả đấy hết 196.000 thôi để cháu gửi lại tiền lẻ cho cô. Cô vậy cho cô nốt. Lấy đó nha. Cho cô nha, tặng cô kia. Vâng, cháu Không cảm đâu ơn. nhỉ? Con cảm ơn bà đi. Này giỏi quá. Anh khỏe thế. Ôi giỏi quá. Vâng. Đủ 14 quả rồi cô nhé. Đấy là cô cháu.
sao đàn gà con của mình lại ra hết ngoài này rồi nhỉ? Mẹ mình về nhà rồi gọi nó về nhé. Bố đi làm rồi con ạ. Rồi, quay đi vào trong nhà đi con. Con cất cặp sách vào trong nhà đi. Có vẻ đàn gà và vịt của mình cũng đang đói. Để mình cho ăn nào. Nào Nguyên đi vào đây đi con. Nào Nguyên tung thóc cho gà ăn đi con. Mình cũng đi từ sáng tới giờ mới về. Nhìn bọn chúng cũng đói quá. Mình bốc cho vịt đi cho gà ăn đi con. Con thích nuôi cái con gà này quá. Để mẹ nuôi lớn, rồi mẹ lại bắt thêm nhiều con gà con về cho Nguyên nuôi nhé. Dạ. Thôi được rồi, mình cứ để cho gà với vịt ăn ở đây. Bây giờ mẹ con mình vào trong nhà chăn con mèo rồi nấu ăn để ăn với nhau nhé. Đi con. Nang ngọt không con? Có. Cũng may hôm nay chúng ta gặp được một bà chủ bán hoa quả tốt. Bà ấy cũng đã mua hết cho mẹ con mình rồi. Chứ nếu mẹ con mình mà ra chợ bán thì ở đó cũng rất đông người bán hoa quả. Mà giá cả thì lại cạnh tranh. Có khi mẹ cũng không bán được với giá 14.000 một quả bưởi đâu con ạ. Mẹ cũng ăn đi. Mẹ không ăn đâu. Mẹ để phần cho Nguyên ăn đấy. Lát nữa mẹ nấu mì rồi mẹ con mình ăn tiếp nhé. Dạ. Nó cũng ngon quá. Nguyên cứ ăn hết quả na này cùng với mấy quả nho này nữa. Mẹ thấy Nguyên sẽ gần no rồi đấy. Nó không ăn. Không tự ăn á? Đây, con cầm đấy. Con ăn đi để mẹ vào bếp nấu ăn nhé. Dạ. Nó ngọt quá.
nhìn thấy Nguyên cũng ăn được chơi ngoan quá. Nhưng hai con lại phải đến trường học rồi. Cũng không sao. Bởi vì bây giờ con lớn rồi, con cũng phải đi học để biết chữ và biết thêm nhiều kiến thức chứ. Mà không biết tình hình của bố và mẹ thế nào rồi nhỉ? Sao bây giờ vẫn chưa thấy bố về đây vậy? Hay bố lại ở đó với mẹ luôn rồi? Như vậy thì cũng tốt. Bố và mẹ cứ to tiếng với nhau mãi, cũng chỉ vì việc bố không muốn ở nhà cháu trai của mẹ như vậy. Mình nghĩ cũng không nên. Mình cũng đã chín rồi. Mình sẽ cho ra bát để hai mẹ con mình ăn cùng với nhau. Lông vào bát đã. Nguyên nhấc cái bát ra đi để mẹ đặt mâm vào nào. Rồi. Mẹ lấy mì cho con ăn nhá. Mày con ăn đi. Dạ. Bưng bát cẩn thận nhá. Con trai ăn mì nhá. Nguyễn ăn thịt không để mẹ lấy thêm cho? Không. Mày con ăn đi. Ngày mai Nguyên lại đi học rồi. Nguyên đi học con ngoan nhá. Vâng ạ. Nguyên ngoan thì đến tuần sau con được nghỉ, mẹ lại đón con về. Mẹ con mình cùng đi thu hoạch cùng với nhau nhá. Vâng ạ. Con ăn ngoan đi. Mà bây giờ con lớn rồi, cũng phải học ăn thịt đi, để cho đủ chất trong người thì con mới lớn được. Nhớ chưa?
Nuôi ăn nhanh lên, để mẹ lại lấy cho thêm bát nữa nhá. Mình thấy từ khi anh Long bị cảnh sát bắt đi đến giờ, cuộc sống cũng trở lên yên bình hơn. Nhưng tại sao anh ấy vẫn chưa nhận ra những nỗi lầm của anh ấy nhỉ? Anh ấy vẫn còn có ý định muốn bỏ trốn khỏi trại tạm giam hay sao? Mẹ ơi, các cô bị bắt rồi đó. Con mang đây mẹ lấy thêm cho. Đây mì của con đây. Mà mình cũng không thể ngờ rằng chính bố lại là người bắt được anh Long để giao cho cảnh sát. Bố cũng giỏi thật đấy. Mẹ ăn nhiều vào, lát nữa mẹ lấy thêm cho con một bát mì nữa nhé.